Tới rồi chú ơi. Ồ, ba lấy cái hộp nha. Tới rồi. Đây là câu chuyện của Lê Chê, một bé cún già tội nghiệp, mắt đã mờ, sức đã yếu cho nên con không còn tin anh như hồi trẻ nữa. Vì vậy lúc băng qua đường kiếm ăn thì Lê Chê bị xe tông gây chấn thương nhiều chỗ tới mức không còn bước đi được nữa. Em ơi. Nói chung là bé còn ăn được, không có bị bạc cô ca rê, cái đó ít nhất là cái tốt đầu tiên rồi. Tin không tốt là bé đúng là bị gãy xương, mà không chỉ gãy một xương mà gãy 3-4 chỗ luôn, gãy xương đùi, gãy cổ xương đùi, rớt hẳn cái cổ xương đùi ra cái lồi cầu của xương đùi luôn. Rồi xương chậu thì gãy 3-4 chỗ, rồi gãy xương bàn chân cùng với gãy xương chậu. Và bé bị suy kiệt, quá ốm, thiếu máu, viêm con mắt, viêm lỗ tai, nên là hiện tại chưa mổ được. Mà ca mổ lại là một ca mổ khó, do là ca mổ gãy nhiều chỗ, gãy đa điểm và trên cơ địa chó già, cho nên là bác sĩ cần phải hội chẩn coi bây giờ giải pháp nào tốt nhất cho bé. Nó gãy rất là nhiều vị trí, nó gãy lia luôn mà. Hôm nay thì xét nghiệm máu có kết quả rồi. Lê Chê bị thiếu máu, bị thiếu dinh dưỡng trong một thời gian dài, chức năng gan thận cũng yếu, với lại bị nhiễm ký sinh trùng máu. Về tin tốt là Lê Chê hiện tại ăn uống rất là giỏi, có lẽ con bị đói thời gian dài nên bây giờ được cho ăn con mừng lắm. Nhưng mà cạnh đó thì có những điểm sức khỏe cũng không mấy khả quan. Lê Chê bị ho giống như viêm phổi nên hôm nay phải kiểm tra X-quang phổi lại. Với lại con bị thở dốc, thở mệt nhiều. Vì vậy hôm nay phải cho thở oxy tích cực với nồng độ cao nè cô chú. Với tình trạng này thì khả năng mổ cho Lê Chê rất là thấp. Sáng giờ tụi em cũng mong chờ để báo tin vui cho ông bà cô chú. Nhưng mà video này tin tức không có mấy khả quan. Bác sĩ hiện tại siêu âm cho Lê Chê con đau tiểu không được nên bàng quang ứ động lên, phải hút nước tiểu ra ngoài. Con cũng không còn ăn được như hôm qua mà bắt đầu ói rồi. Bây giờ mọi điều trị tốt nhất đều được dành cho con. Con được thở oxy tích cực, con không ăn được nên được truyền dịch, truyền thuốc bổ rồi thuốc giảm đau nữa. Không chỉ vậy, bác sĩ lúc nào cũng ở bên cạnh, xoa người cho con rồi động viên lên tinh thần, dặn Lê Chê cố gắng lên để còn sống, con về nhà, ông bà cô chú đợi con nè. Sáng giờ cứ nghĩ trong đầu con hỏi này hoài mà tới chiều em mới dám hỏi bác sĩ là không biết Lê Chê có qua khỏi không. Thì bác sĩ nói là có thể là con sẽ không qua khỏi, nhưng mà tụi em với bác sĩ vẫn không từ bỏ hy vọng đâu, bởi vì còn nước còn tát, có thể sẽ không qua khỏi, tức là vẫn còn phần trăm con sống sót vượt qua nếu có kỳ tích. Mong ông bà cô chú cùng cầu nguyện cho Lê Chê nha. Tạm biệt ông bà cô chú, con là Lê Chê, bây giờ con phải đi làm thiên thần rồi. Tối hôm qua con đã khép lại hành trình cuộc đời mình sau nhiều nỗ lực điều trị tại bệnh viện thú y. Cả cuộc đời con trung thành với chủ, vậy mà những ngày cuối đời con bị đuổi ra khỏi nhà rồi. Con biết bác sĩ đã cố gắng cứu con và cô chú luôn luôn cầu nguyện cho con để con có kỳ tích, nhưng mà con mệt quá rồi. Tối hôm qua con không thở nổi nữa nên bác sĩ ép tim rồi tiêm thuốc trợ tim cho con. Nhưng mà trái tim già yếu của con bây giờ mệt mỏi lắm rồi nên con không gượng dậy nổi nữa. Vậy là con nhắm mắt lại nhẹ nhàng rồi bác sĩ an ủi để con đi làm thiên thần á cô chú. Em biết ngoan nha. Em biết ngủ nha. Em biết không còn đau nữa. Nhưng cô chú thương em lắm. Em biết ngủ nha. Con cảm ơn cô chú, những ngày tháng cuối cùng đã cho con được chăm sóc và điều trị. Rồi con được ra đi trong vòng tay yêu thương của ông bà cô chú, của bác sĩ và có nhiều hoa như vậy nè.